Chào mừng bạn đến với Người Khôn Ngoan, nơi chúng ta cùng nhau tìm kiếm sự sáng suốt, bình an và phát triển bản thân từ những triết lý sâu sắc nhất của cuộc sống. Cuộc sống này, dù đầy thử thách, vẫn luôn là một hành trình đáng giá. Chúng ta không thể tránh khỏi những khó khăn, thất bại hay những khoảnh khắc khiến tâm hồn chao đảo. Nhưng trong mỗi thất bại, mỗi cú vấp ngã là cơ hội để ta học hỏi và trưởng thành. Và một trong những điều quan trọng nhất để vượt qua những thử thách đó chính là sự hiểu biết và tự yêu chính mình. Vậy làm sao để duy trì bình an trong tâm hồn giữa những biến động không ngừng của cuộc sống? Làm sao để đối mặt với thất bại mà không gục ngã, để mỗi lần vấp ngã không làm ta mất đi niềm tin vào bản thân? Đây chính là lý do tại sao chúng ta cần một không gian như Người Khôn Ngoan. Ở đây, bạn không chỉ tìm thấy những triết lý về cuộc sống, mà còn tìm được phương pháp sống sâu sắc và an yên. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu về những triết lý Phật giáo giúp ta thấu hiểu bản chất của khổ đau, của sự vô thường, và từ đó biết cách buông bỏ những điều không còn phù hợp với tâm hồn, để sống một cuộc sống nhẹ nhàng và hạnh phúc hơn. Hãy nghĩ về những thử thách bạn đang gặp phải. Bạn có cảm thấy rằng mỗi thất bại khiến bạn mệt mỏi, đôi khi là tuyệt vọng? Nhưng có một sự thật, thất bại không phải là kết thúc, mà là một phần của hành trình phát triển. Khi bạn học được cách đối diện với khó khăn mà không gục ngã, bạn sẽ thấy rằng bản thân mình mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và khi bạn nhìn nhận cuộc đời theo cách này, bạn sẽ bắt đầu thấy rằng mỗi thử thách chỉ là một cơ hội để bạn học hỏi và tiến gần hơn đến phiên bản hoàn thiện của chính mình. Tại Người Khôn Ngoan, bạn sẽ cùng tôi khám phá những triết lý sâu sắc và những phương pháp giúp bạn không chỉ vượt qua khó khăn, mà còn tìm thấy niềm vui trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Chúng ta sẽ học cách yêu thương chính mình, nhìn nhận thất bại như một bài học quý giá và hiểu rằng chúng ta không cần phải gồng mình lên để sống mạnh mẽ thay vào đó. Hãy để mọi điều đến một cách tự nhiên và bình an. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bài học quý giá nào mỗi tuần. Và nếu bạn cảm thấy video này chạm đến một phần trong tâm hồn bạn, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của mình. Người Khôn Ngoan luôn chào đón những suy nghĩ sâu sắc và những câu chuyện của bạn. Hãy cùng nhau học hỏi và trưởng thành mỗi ngày. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo. 1. Thất bại là bài học, không phải dấu chấm hết. Khi đối mặt với thất bại, cảm giác đầu tiên mà chúng ta thường cảm nhận là đau đớn, thất vọng. Chúng ta tự hỏi, tại sao mình lại thất bại? Có thể bạn đã dành tất cả tâm huyết, sức lực vào một công việc, một mối quan hệ hay một ước mơ lớn lao nào đó, nhưng rồi mọi thứ đổ vỡ, tan biến trong tay. Những gì bạn xây dựng bỗng chốc trở thành đống đổ nát, và bạn không thể tránh khỏi cảm giác thất bại. Đó là điều tự nhiên. Nhưng điều quan trọng không phải là thất bại, mà là cách chúng ta phản ứng với nó. Thất bại không phải là dấu chấm hết. Nó không phải là kết quả cuối cùng, mà là một bài học quý giá mà cuộc sống mang đến. Đó là cơ hội để ta nhìn lại, học hỏi và trưởng thành từ những sai lầm, để ta trở nên mạnh mẽ hơn. Hãy nghĩ về câu chuyện của J.K. Rowling, tác giả của loạt sách Harry Potter nổi tiếng. Trước khi trở thành một trong những tác giả bán chạy nhất thế giới, bà đã trải qua vô vàn thử thách và thất bại. Bà bị từ chối bởi 12 nhà xuất bản tưởng chừng như mọi cánh cửa đều đóng lại. Bà sống trong nghèo khó, đối diện với thất vọng và không có gì ngoài niềm tin vào giấc mơ của mình. Thế nhưng, thay vì gục ngã, bà đã nhìn nhận thất bại như một cơ hội để cải thiện và kiên trì viết tiếp. Và kết quả là gì? Harry Potter trở thành một trong những bộ sách bán chạy nhất thế giới, và bà trở thành biểu tượng của sự kiên trì và sức mạnh vượt qua khó khăn. Người khôn ngoan không sợ thất bại. Họ không để thất bại định nghĩa giá trị của mình. Họ hiểu rằng mỗi lần vấp ngã là một cơ hội để học hỏi, để làm lại và để mạnh mẽ hơn. Những người thành công không phải là những người chưa từng thất bại, mà là những người biết cách vượt qua thất bại và học hỏi từ đó. Vậy bạn đã từng thất bại trong điều gì? Thất bại không phải là kết thúc, mà là bước đệm để bạn trưởng thành hơn. Chúng ta có thể học hỏi và phát triển từ mỗi thất bại, miễn là chúng ta không bỏ cuộc. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận dưới video này. Khi bạn đối mặt với thất bại, bạn đã làm gì để đứng dậy? Bạn đã học được bài học gì từ những vấp ngã trong cuộc sống? Chúng ta cùng nhau học hỏi và lớn lên mỗi ngày. Hãy nhớ, thất bại chỉ là một dấu chấm lửng trên hành trình của bạn. Đừng sợ thất bại, hãy sợ việc không học hỏi từ nó.
Chỉ khi bạn đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã, bạn sẽ nhận ra mình đã mạnh mẽ hơn trước. 2. Tự yêu bản thân là chìa khóa để đứng lên. Khi đối mặt với thất bại, một trong những cảm giác đầu tiên mà chúng ta thường có là tự trách bản thân. Chúng ta dễ dàng cảm thấy mình không đủ tốt, không đủ khả năng và tự hỏi tại sao mình lại thất bại. Cảm giác ấy rất tự nhiên, nhưng nếu bạn không cẩn thận, nó sẽ khiến bạn bị mắc kẹt trong vòng xoáy tiêu cực, khiến bạn đánh mất niềm tin vào chính mình. Nhưng đừng để thất bại định nghĩa giá trị của bạn. Thất bại không phải là điều làm nên con người bạn. Con người thật sự của bạn chính là cách bạn đối diện với những thử thách, là cách bạn học hỏi và đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã. Chúng ta đều có những khoảnh khắc yếu đuối, và đó là điều rất con người. Nhưng điều quan trọng là bạn không thể để mình bị mắc kẹt trong sự tiêu cực và tự trách. Phật dạy rằng yêu thương chính mình là nền tảng để vượt qua mọi khó khăn. Có một câu chuyện về một người phụ nữ tên Mai, một nhân viên văn phòng. Mai từng có một mối quan hệ lâu dài, và cô đã hy vọng rất nhiều vào tương lai của cả hai. Cô nghĩ rằng mình đã tìm được người bạn đời, người sẽ đồng hành cùng cô suốt đời. Nhưng một ngày, người bạn đời rời đi mà không một lời giải thích, và Mai rơi vào tình trạng khủng hoảng. Cảm giác đau đớn, tự ti và hụt hẫng đã khiến cô gần như mất phương hướng. Mai cảm thấy mình không đủ xinh đẹp, không đủ giỏi giang và không đủ để người ta yêu nữa. Trong những tháng ngày cô đơn và mờ mịt, Mai đã trải qua những cảm giác tồi tệ nhất. Nhưng rồi một lần, khi ngồi thiền, cô nhớ lại lời Phật dạy, mỗi người đều xứng đáng với tình yêu vô điều kiện, bắt đầu từ chính bản thân mình. Đó là khoảnh khắc mà Mai nhận ra rằng chỉ khi yêu chính mình, cô mới có thể đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã. Cô nhìn vào gương, mỉm cười với chính mình và nói, mình sẽ làm lại, mình xứng đáng với những điều tốt đẹp. Đó là sự khởi đầu của hành trình tự yêu, tự trân trọng chính mình. Tự yêu là khi bạn không để những thất bại hay nỗi đau đẩy bạn xuống dưới. Tự yêu là khi bạn nhìn vào chính mình bằng lòng tự trọng và nói rằng mình xứng đáng được yêu thương và hạnh phúc. Khi bạn yêu chính mình, bạn sẽ tìm thấy sức mạnh để đứng dậy và bước tiếp. Hãy để lại bình luận dưới video này nếu bạn đã từng trải qua khoảnh khắc tự nhận thức và tự yêu bản thân. Chia sẻ với chúng tôi câu chuyện của bạn để chúng ta cùng học hỏi và trưởng thành. 3. Bước đi từng bước, không sợ thử thách. Khi thất bại, cảm giác đầu tiên của chúng ta là nản lòng và muốn từ bỏ. Chúng ta tự hỏi, liệu mình có thể làm lại không? Liệu mình có đủ sức để tiếp tục? Chính trong những khoảnh khắc này, khi bạn cảm thấy muốn bỏ cuộc, chính là lúc quyết định của bạn sẽ định hình bạn là ai. Nếu bạn dừng lại khi gặp thất bại, bạn sẽ không bao giờ biết được khả năng thật sự của mình. Nhưng nếu bạn bước đi từng bước, không sợ thử thách, bạn sẽ nhận ra rằng thất bại chỉ là một phần trong hành trình. Người khôn ngoan không sợ thất bại. Họ không tránh né thử thách mà đối mặt với nó, biến nó thành cơ hội để trưởng thành. Có một câu chuyện về Walt Disney mà ít ai biết. Trước khi sáng lập Disney và xây dựng đế chế giải trí nổi tiếng, ông đã phải đối mặt với rất nhiều thất bại. Một trong những điều đau đớn nhất là ông bị đuổi khỏi một tờ báo vì bị cho là không có đủ trí tưởng tượng. Nhưng ý tưởng sáng tạo của ông bị từ chối bởi 302 nhà xuất bản trước khi Harry Potter ra đời. Công ty phim hoạt hình của ông đã phá sản và Disney tưởng chừng đã kết thúc ngay tại đó. Nhưng thay vì bỏ cuộc, Walt Disney đã đứng dậy và tiếp tục theo đuổi ước mơ của mình. Ông không để thất bại đánh bại mình mà tiếp tục sáng tạo, tìm ra những cơ hội trong từng thử thách. Và kết quả là ông đã xây dựng nên Disneyland và Disney World, hai công viên giải trí nổi tiếng nhất thế giới, thay đổi hoàn toàn ngành công nghiệp giải trí. Walt Disney đã hiểu rằng mỗi thất bại là một bước tiến gần hơn đến thành công, miễn là bạn không bỏ cuộc. Và đó là bài học lớn nhất, cứ mỗi lần vấp ngã, ông lại đứng dậy với một bài học quý giá, nhìn vào những gì mình đã học được từ thất bại, thay vì nhìn vào sự thất bại ấy như một điểm dừng. Đặt sóng cao đúng điểm. Thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là một phần trong hành trình vươn tới thành công. Vậy, thay vì nhìn vào những vấp ngã như một cú sốc, hãy coi đó là một cơ hội để học hỏi và tiến gần hơn đến những gì bạn thực sự muốn đạt được. Vậy bạn đã từng đối mặt với thử thách nào trong cuộc đời mà bạn nghĩ sẽ không vượt qua được? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận dưới video này. Mỗi lần thất bại, bạn sẽ học được một bài học quý giá và biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ là nguồn cảm hứng cho một ai đó đang gặp khó khăn. Trong cuộc sống, mỗi thử thách,
Mỗi khó khăn đều là một cơ hội để ta trưởng thành. Khi bạn đứng dậy sau thất bại, bạn không chỉ mạnh mẽ hơn trước, mà bạn còn tích lũy được sức mạnh để đối mặt với những thử thách mới. Đừng vội vàng, đừng sợ thử thách, bởi khi bạn chấp nhận thất bại như một phần của hành trình, bạn sẽ không còn sợ hãi nữa. Hãy hình dung mình như một cây cổ thụ đã trải qua bao mùa bão táp, gió mưa. Những cành cây có thể gãy đổ, nhưng thân cây vẫn đứng vững, kiên cường. Dù cuộc sống có đẩy bạn vào những tình huống khó khăn, dù bạn có trải qua những thất bại và vấp ngã, bạn vẫn tồn tại. Bạn vẫn đứng vững như một cây cổ thụ giữa cơn bão lớn. Như cây cổ thụ, bạn cũng có thể vượt qua mọi cơn bão, bởi bạn đã có trong mình sức mạnh để đứng vững và tiếp tục vươn lên. Vậy bạn đã từng đối mặt với thử thách nào trong cuộc đời đã giúp bạn trưởng thành hơn? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận dưới video này. Mỗi lần thất bại, tôi học được một bài học quý giá. Chúng ta cùng nhau học hỏi và mạnh mẽ hơn qua mỗi bước đi, chia sẻ và hỗ trợ nhau trong hành trình trưởng thành này. Nếu bạn cảm thấy video này giúp bạn tìm thấy sức mạnh để tiếp tục bước đi, đừng quên nhấn đăng ký kênh Người Khôn Ngoan và bật chuông thông báo để mỗi tuần bạn có thêm một nguồn động lực, một góc nhìn mới để không bao giờ gục ngã.